Thơm quá nè, đang tắm thơm tóc quá nè. Ở đâu thôi? Trời ơi, thơm dữ vậy. Thơm quá chèn vậy. Ăn bữa giờ chưa được cơm đúng không? Hả? Nhiều không? Mẹ ăn làm sao mà ăn? Ok nè. Nhưng mà mẹ ăn người lớn mà. Người lớn thì cũng nấu cho ăn rồi. Tại sao mẹ ăn trước con? Lớn mà không quay đàn bố vú hả? Ram nhớ quay phim bố vú không? Không nhớ. Đừng quay đàn bố vú nha. Quay chứ. Các mẹ đừng dọa. Cái miệng có duyên kìa. Cái mặt tròn kìa. Sao cái mặt tròn như vậy? Cái mặt mới ị từ cái điện thoại luôn. Có da con không? Không luôn hả? Cái gì nó cũng trả lời cho nó cho ép mẹ, nó cho ép mẹ. Sức dữ vậy. Sao mà chị có nổi? Chúng chị ăn trên mình. Không có chuyện vậy. Không có lẽ mẹ không có lẽ. Tôi biết tôi không vậy. Không mỏng trong mấy cường đàn bác yêu thôi. Ôi mà cưng quá à. Yêu quá à. Xin lỗi mà. Đi đâu? Đâu? Đang hả? Bye bye. Con coi bully hả? Bye bye. Không miếng này. Cố không mẹ miếng này. Đợi không đảo quá. Còn nhỏ nè. Bye bye. Bye bye. Mimi.